Những sự thật thú vị về hổ Siberia. Về môi trường sống, hổ Siberia từng chiếm một vùng lãnh thổ rộng lớn hơn trên khắp vùng Viễn Đông của Nga ngày nay, Đông Bắc Trung Quốc và bán đảo Triều Tiên. Nhưng do sự mất mát về số lượng, nên loài này hiện bị giới hạn trong phạm vi hẹp xung quanh dãy núi Sikhote-Alin gần bờ biển Thái Bình Dương của Nga. Cũng có thể phạm vi mở rộng một chút sang Bắc Triều Tiên và Trung Quốc. Những con hổ này có xu hướng thích các khu rừng hỗn hợp rậm rạp xung quanh vị trí này. Sự phân bố của chúng dường như dựa trên sự hiện diện của con mồi trong khu vực. Các bạn có thể đặt mua áo Godzilla hoặc khủng long tại trang áo-godzilla.com của mình nhé. Có rất nhiều kiểu áo và màu áo để các bạn có thể lựa chọn ra một chiếc áo ưng ý nhất. Về đặc điểm hình dáng, hổ Siberia đã phát triển một số khả năng thích nghi về thể chất để chịu đựng khí hậu lạnh giá của môi trường sống. Nó có một lớp mỡ dày và một bộ lông rất dày, nhạt màu hơn và có ít sọc sẫm màu hơn so với các phân loài hổ khác. Nó có một làn da màu vàng hoặc đỏ với các sọc màu nâu sẫm, hẹp và tách biệt nhau. Ngực, bụng, bên trong chân và vùng quanh cổ có màu trắng. Nó có một cơ thể linh hoạt và một cái đuôi dài, có kích thước khoảng 99cm ở con đực và khoảng 91cm ở con cái. Theo một dự án về hổ Siberia báo cáo rằng loài này có chiều dài từ 177 đến 208cm, với con đực lớn hơn con cái. Mẫu vật lớn nhất được ghi nhận có chiều dài 350cm. Trong quá khứ, trọng lượng trung bình của hổ trưởng thành là 215kg đối với con đực và 136kg đối với con cái. Tóm lại, một con hổ Siberia có thể nặng tới 300kg. Thậm chí một con hổ nuôi nhốt lập kỷ lục nặng tới 465kg. Tuy nhiên, hổ Siberia được hoang dã hiện tại chỉ nặng trung bình 176kg với cân nặng tối đa cũng chỉ đạt 222kg. Một con cái hoang dã thì nặng trung bình 118kg. Việc hổ Siberia ngày nay bị suy giảm về trọng lượng có thể được giải thích bởi hai nguyên nhân. Cụ thể là số lượng con mồi giảm đi do săn bắt trái phép và các cá thể thường bị ốm, bị thương hoặc bị bắt trong tình huống xung đột với con người. Về chế độ ăn, hổ Siberia ăn một số loài động vật. Thức ăn của chúng thường là hươu xạ hương, hươu sao Mãn Châu, dê núi, nai sừng tấm, lợn rừng, hoảng Siberia, hươu Sika, thỏ rừng, thỏ cộc và thậm chí cả cá hồi và các loài động vật có móng guốc khác. Loài động vật săn mồi mạnh mẽ này phải di chuyển một quãng đường dài để tìm kiếm thức ăn, thường là vào ban đêm. Bộ lông sọc cho phép nó ngụy trang với môi trường, rình mò con mồi và tấn công bất ngờ từ phía sau hoặc bên hông. Sử dụng một cú vồ nhanh và tung ra một cú vả hoặc một cú cắn vào cổ giết chết con mồi. Kẻ thù và những mối đe dọa. Một con hổ Siberia trưởng thành chỉ phải đối mặt với một số mối đe dọa tự nhiên từ các loài động vật khác. Đáng kể nhất là những trường hợp hiếm hoi bị chết vì sói hoặc gấu. Tuy nhiên, bất chấp sự cách biệt tương đối của chúng với quần thể con người, cả nạn săn trộm và mất môi trường sống bởi con người đều là những vấn đề dài dẳng. Hổ Siberia bị săn bắt vì một số lý do, bao gồm cả việc sử dụng chúng làm quần áo, vật sưu tầm và y học cổ truyền. Sự phát triển trong khai thác gỗ và trồng trọt cũng góp phần làm cho loài hổ Siberia suy giảm. Hiện nay nó được coi là một phân loài có nguy cơ tuyệt chủng. Về giao phối và sinh sản, những con hổ Siberia có thể giao phối vào bất kỳ thời điểm nào trong năm. Theo hành vi giao phối, con cái để lại nước tiểu và vết xước trên thân cây trước khi giao phối để báo hiệu sự chấp nhận của nó. Cặp đôi dành khoảng 5 đến 6 ngày với nhau, trong đó hổ cái có thể chấp nhận giao phối trong khoảng 3 ngày. Thời gian mang thai của hổ Siberia là 3 đến 3 tháng rưỡi. Số lượng trên một lứa đẻ là 2 đến 4. Tuy nhiên, số lượng hổ con Siberia sinh ra nhiều nhất là 6 con cùng một lúc cũng đã được ghi nhận. Đàn con không nhìn thấy khi mới sinh và sống trong hang cùng mẹ, nơi con mẹ để đàn con một mình khi nó đi kiếm thức ăn. Con hổ cái cần ít hoặc không cần sự giúp đỡ của con đực để nuôi dạy hổ con. Những con hổ con sống với mẹ của chúng cho đến khi chúng trưởng thành và khoảng 4 đến 5 tuổi. Đàn con không thể tự săn mồi cho đến khi chúng đạt độ tuổi trưởng thành. Hổ Siberia sống được bao lâu? Tuổi thọ của hổ Siberia tương tự như các loài khác thuộc họ mèo và chúng sống trung bình từ 16 đến 18 năm. Hầu hết hổ Siberia trong tự nhiên chết vì nguyên nhân tự nhiên. Tuổi thọ trung bình của chúng dao động từ 10 đến 15 năm. Tuy nhiên, trong môi trường nuôi nhốt, hổ Siberia có thể sống tốt đến 25 năm. Về sự thích nghi,
Màu sắc của những con hổ này giúp chúng ngụy trang trong môi trường hoang dã, từ đó giúp chúng ẩn nấp sau các bụi cây trước khi vồ con mồi. Cùng với bộ hàm khỏe, chúng sở hữu những chiếc răng nanh dài, lớn hơn bất kỳ loài ăn thịt nào khác trên toàn thế giới, giúp chúng giết chết con mồi chỉ bằng một nhát cắn. Chủ yếu là những kẻ săn mồi về đêm. Theo quá trình tiến hóa, tầm nhìn của hổ tốt như được xem ống nhòm, giúp chúng săn mồi hiệu quả hơn gấp 5 lần vào ban đêm. Khả năng nuốt gần 45 kg thịt trong một lần ăn và sự lưu trữ thức ăn giúp chúng có năng lượng ngay cả khi mùa đông kéo dài hàng tháng, và chúng có thể tồn tại bình thường. Một con hổ Siberia mạnh như thế nào? Có nhiều cách để đo sức mạnh như chạy, nhảy và lực cắn. Hổ Siberia vượt trội ở hầu hết các cách đo lường này. Người ta ước tính rằng vết cắn của chúng có thể tạo ra lực xấp xỉ 454 kg trên 1 inch vuông. Điều này cho phép chúng nhanh chóng giết chết những con mồi to lớn như nai sừng tấm chỉ bằng bộ hàm của chúng. Chúng có thể kéo sát con mồi đi một khoảng cách lớn trước khi ăn thịt. Gấu xám và hổ Siberia, con nào sẽ chiến thắng? Theo thống kê, lịch sử và thực tế, những chú hổ Siberia đã chiếm thế thượng phong trước gấu xám Ussuri để giành chiến thắng khi đối đầu. Trong quá trình nghiên cứu từ xa tại khu bảo tồn thiên nhiên Sikhote Alin, 44 cuộc đối đầu trực tiếp giữa gấu và hổ đã được quan sát. Trong đó gấu bị giết trong 22 trường hợp và hổ là 12 trường hợp. Hổ Siberia có phải là một thợ săn giỏi hơn gấu xám? Khi so sánh với gấu xám, hổ Siberia là những kẻ săn mồi giỏi hơn nhiều. Răng nanh của hổ sẽ lớn hơn và dài hơn răng của gấu xám. Cả hai bàn chân của gấu xám và hổ Siberia sẽ tung ra những cú vả với sức mạnh ngang nhau. Tuy nhiên, hổ thông minh hơn khi so sánh với gấu xám. Gấu xám thì nặng hơn, cao hơn và dài hơn hổ Siberia. Liệu hổ Siberia có thể giết một con gấu? Ở Nga, khi thiếu con mồi tự nhiên, hổ Siberia đã giết gấu xám để làm thức ăn. Gấu xám và hổ Siberia là những kẻ săn mồi đơn độc. Tuy nhiên, hổ Siberia có thể dễ dàng hạ gục con mồi to lớn và hoạt động như một kẻ săn mồi thống trị hơn so với gấu grizzly. Hổ Siberia cũng được biết đến với việc giết một bầy sói 3 con, nhưng gấu grizzly không thể làm điều đó một mình. Hổ Siberia có ăn thịt gấu không? Những con hổ Siberia cũng được biết đến với việc giết những con gấu đen châu Á. Theo số liệu thống kê, gấu đen chiếm khoảng 8% trong chế độ ăn uống của chúng. Vì gấu xám có nhiều mỡ nên sẽ rất khó để tìm chỗ bám trên cổ gấu xám cũng như nhiều bộ phận cơ thể khác. Mỡ cơ thể của gấu xám bảo vệ nó khỏi những tổn thương bên trong. Gấu xám và hổ Siberia là những thợ săn cũng như chiến binh mạnh mẽ và hung dữ. Vì vậy sẽ khá thú vị khi biết ai sẽ giành chiến thắng trong trận chiến. Cả hai thợ săn có thể đứng trên mặt đất và tấn công đồng thời với các bàn chân trước. Gấu xám sẽ cố gắng sử dụng kích thước của nó để đe dọa con hổ và đè bẹp con hổ lao tới đang đứng trên hai chân sau của nó. Gấu xám khá mạnh mẽ. Hổ Siberia có thể dễ dàng đánh bại những con gấu nhỏ hơn và ăn thịt chúng, nhưng không phải đối với hầu hết những con gấu xám lớn hơn. Cho đến khi những con hổ Siberia tấn công vào những chỗ hiểm yếu, cào vào mặt và cắn vào cổ của gấu grizzly thì sẽ khá khó khăn để hạ gục con gấu. Hổ Siberia sẽ có nhiều lợi thế hơn so với gấu xám vì nó nhanh nhẹn, thông minh và lanh lợi hơn nhiều so với gấu xám. Hổ Siberia cũng có thân hình vạm vỡ, mạnh mẽ với các chi trước khi so sánh với gấu grizzly. Trên thực tế, hổ có thân hình cơ bắp nhất so với bất kỳ loài động vật ăn thịt nào khác. Hổ thuộc cùng chi với sư tử, báo đốm và báo hoa mai. Nó có thể đã phân nhánh từ phần còn lại của chi cách đây vài triệu năm, có lẽ ở đâu đó ở Trung Á. Hổ có quan hệ họ hàng xa hơn với mèo rừng, mèo thuần hóa và báo sư tử ở các chi khác trong họ mèo. Chúng dễ thương đến mức nào? Là một loài săn mồi đứng đầu, hổ Siberia không hẳn là dễ thương. Trong khi đàn con trông đáng yêu thì những con trưởng thành lại có vẻ ngoài hung dữ, nhưng vẫn có phong thái đỉnh đạt và mạnh mẽ. Làm thế nào để chúng giao tiếp? Mặc dù hổ Siberia dành phần lớn thời gian ở một mình, chúng đã phát triển các phương pháp giao tiếp hiệu quả. Quan trọng nhất là đánh dấu bằng mùi hương. Cả con đực và con cái phun nước tiểu kết hợp với chất lỏng đánh dấu và chất tiết từ tuyến hậu môn lên cây cối và các vật dựng đứng khác trên lãnh thổ của chúng. Những mùi hương này đóng vai trò là dấu hiệu nhận biết duy nhất của động vật, bao gồm giới tính và tình trạng sinh sản của cá thể. Bên cạnh khứu giác phát triển tốt, hổ sử dụng tín hiệu thị giác như một phương tiện giao tiếp với các thành viên của chúng. Những dấu hiệu này có thể bao gồm dấu móng vuốt, vết xước và phân.
Hơn nữa, những con hổ này có nhiều loại âm thanh khác nhau, từ gầm gừ, rống đến càu nhàu, rên rỉ, rít lên, phun phì phì và thỉnh thoảng là mèo meo. Sự thật khác về hổ Siberia. Các tên thông dụng khác của hổ Siberia bao gồm hổ Amu, hổ Mãng Châu và hổ Triều Tiên. Hổ Siberia là một biểu tượng thần thoại quan trọng đối với một số nền văn hóa bản địa trong khu vực nó sinh sống. Giống như dấu vân tay của con người, không có hai con hổ nào có kiểu sọc trên da giống hệt nhau. Các sọc trên cơ thể giúp hổ ngụy trang, vì vậy nó có thể lẻn vào và giết con mồi chỉ bằng một đòn tấn công mạnh. Hổ Siberia cần một không gian lãnh thổ tự nhiên rộng để đi lang thang. Điều này khiến chúng đặc biệt dễ bị con người xâm phạm và mất môi trường sống. Video hôm nay sẽ dừng lại tại đây. Nếu các bạn yêu thích những video về động vật, đừng quên bấm đăng ký và bật chuông thông báo nhé. Xin chào tạm biệt.